Vâng, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ review cho mọi người xem một chiếc máy cắt cỏ trục băm của cơ sở Minh Nhật chế tạo sản xuất. Vâng, với một thân hình rất chi là nông dân và một nét đặc trưng của Minh Nhật thì chiếc máy này đã mang trên mình một chiếc động cơ có công suất là 11 HP, là một chiếc động cơ dầu của Iseki đã qua sử dụng. Về phần hộp số cũng là hàng đã qua sử dụng đến từ Nhật. Đây là loại hộp số loại lớn của Yanmar gồm có 5 số tiến và 2 số lùi. Và dàn băm là dàn mới của cơ sở tự chế tạo, đường cắt sẽ là 0,8 m. Vâng, và đây là những thông tin chính của chiếc máy này. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với phần test máy. Đây là khu vực mà mình sẽ test máy. Đây là khu vực cỏ hoang cho nên là rất chi là nhiều cỏ. Kia là khu vực mà mình vừa mới test con máy có công suất là 27 HP, ngồi lái. Với cái tầm mà cỏ cao và rậm như thế này thì chỉ có những chiếc máy có công suất lớn thì mới có thể là xử lý được. Nếu mọi người có nhu cầu thì có thể tham khảo ở video lần trước. Bây giờ mình sẽ cho máy cắt từ cỏ thấp cho đến cỏ cao để cho mọi người có góc nhìn đa dạng hơn và đầy đủ hơn. Với một chiếc máy có công suất là 11 HP thì sẽ phù hợp cho cỏ cao tầm hơn 1 m trở xuống. Nhưng mà mình cũng sẽ cho máy cắt cỏ cao hơn để cho mọi người có thể biết được là với công suất là 11 HP thì máy có thể cắt cỏ cao tối đa là bao nhiêu. Bây giờ thì mình cùng xem hành trình của chiếc máy có công suất là 11 HP, động cơ dầu Iseki, có đường cắt là 0,8 m của cơ sở Minh Nhật chế tạo sản xuất sẽ trông như thế nào. Với cỏ thấp như thế này thì mình có thể cho máy đi nhanh hơn. Vấn đề cho máy đi nhanh hay chậm thì sẽ tùy thuộc vào mật độ cỏ của mình là sẽ như thế nào, hoặc là cứng hay là mềm. Đối với dòng máy của cơ sở Minh Nhật thì sẽ chú trọng vào vấn đề ổn định, bền bỉ, cho nên cơ sở vẫn luôn sử dụng máy dầu. Có thể mọi người nhìn thấy là máy không được bốc như các dòng máy xăng. Tuy nhiên khi mà cắt với mật độ cỏ dày đặc thì máy vẫn giữ được tính ổn định tốt hơn máy xăng. Bây giờ mình sẽ cho máy cắt cỏ cao hơn để xem máy có thể cắt được là bao nhiêu. Mình sẽ quay rõ ràng và thực tế nhất để cho mọi người có thể dễ dàng cảm nhận. Đối với công suất là 11 HP thì máy có thể cắt được cỏ cao, nhưng mà với điều kiện là cỏ không quá dày đặc thì máy mới cắt được. Chứ mà cỏ cao mà dày đặc thì nên là cho máy ăn với lớp mỏng thôi là sẽ được. Vâng, cuối cùng thì mình cũng đã trải nghiệm xong chiếc máy này. Theo quan điểm của mọi người là như thế nào thì hãy cho mình ý kiến ở phần bình luận. Với sự trải nghiệm của mình thì đây là một chiếc máy đáng để cho mọi người có thể lựa chọn. Mọi thông tin nhu cầu về máy thì mọi người có thể xem thêm ở phần mô tả. Và bây giờ thì mình xin kính chào và hẹn gặp lại mọi người trong những chiếc video lần sau.